Hôm nay vợ cả chuẩn bị làm bánh nướng, cô đã dọn dẹp sạch kho chứa đồ, không có bà mẹ chồng và Soja quấy phá, trong nhà cũng yên ổn hơn nhiều. Con gái cả ngồi dưới đất chờ giúp mẹ, vợ cả bắt đầu chuẩn bị đồ làm bánh, những thứ cần dùng đều được sắp xếp. Cô lấy một tấm thảm từ bao tải ra, con gái cả giúp trải thảm cho phẳng, rồi phủi bột trên tay. Con nói với mẹ muốn chơi xích đu, vợ cả nói mình đang bận, đợi làm xong sẽ buộc dây cho con chơi. Abu bây giờ thay đổi rất nhiều, anh không chỉ giúp vợ cả việc nhà, mà còn chủ động trông con. Anh bảo vợ cả làm thêm bánh nướng, giờ không còn ai quấy rối, cô có thể yên tâm làm. Con gái cả cũng muốn giúp, nhưng con còn nhỏ, vợ cả thấy con cầm bột mì, liền kéo con sang một bên. Con gái cả nói với Abu cũng muốn làm bánh. Abu nói việc này con chưa cần học, anh bảo con đi lấy cái chậu, rồi dẫn con vào bếp. Vợ cả lấy bột mì ra, đổ bột vào dây, bắt đầu dây bột. Chúng ta không biết là vì bột bị mọt hay còn lý do nào khác. Con gái cả mang chậu tới hỏi mẹ, có phải cái này không? Vợ cả nhìn qua, nói chậu này hơi nhỏ, bảo con đổi cái lớn hơn. Con gái cả lại vào bếp, rồi mang một cái nồi ra. Con hỏi mẹ cái này được không? Vợ cả nhận lấy nồi, nói cái này được, rồi bảo con lấy thêm cái bát. Vợ cả ra vòi nước rửa sạch nồi, đổ đầy nước vào, mang vào kho để nhào bột. Khi nhào bột, vợ cả cho thêm một ít muối. Chúng tôi không rành, không biết làm vậy có tác dụng gì. Ai biết xin giải thích giúp chúng tôi, để chúng tôi mở mang thêm. Con gái cả lại mang bát tới, vợ cả bảo con đặt xuống, rồi bảo vào bếp lấy sữa chua. Cô định cho sữa chua vào bột. Đến đoạn này chúng tôi càng không hiểu, cảm giác giống làm bánh mì vậy. Lúc thì muối, lúc thì sữa chua. Rất nhanh con gái cả mang sữa chua tới, đưa cho vợ cả. Vợ cả hỏi con có lạnh không? Sao hôm nay không mang giày? Bảo con mau đi mang giày vào. Vợ cả bắt đầu nhào bột, con gái cả từ bên ngoài đi vào. Con nói mình muốn giúp mẹ, vợ cả bảo giờ chưa cần, bảo con ra ngoài chơi. Con gái cả nói mẹ làm bánh một mình, cũng không có ai giúp. Con còn hỏi, sao dạo này không thấy bà mẹ chồng và Soja, họ đi đâu rồi? Vợ cả nói, bà mẹ chồng và Soja đang ở bệnh viện, con nhớ họ sao? Con gái cả nói không, chỉ là không quen khi họ không ở nhà. Vợ cả hỏi con có muốn họ về không? Con gái cả nói không muốn, khi họ ở nhà cứ hay bắt nạt mẹ, giờ không ở nhà càng tốt, con cũng có thể giúp mẹ, con đã là người lớn rồi. Abu đi vào hỏi họ đang nói chuyện gì. Vợ cả nói, con gái cả hỏi sao không thấy bà mẹ chồng. Abu nói với con gái cả, họ không ở nhà không phải tốt hơn sao? Con gái cả lại đi tới định nhào bột, vợ cả nói tay con bẩn quá, không được chạm vào bột. Con gái cả liền bám lấy vợ cả, nói mình muốn giúp, co-owner muốn học làm bánh nướng. Abu bảo con gái cả đi rửa tay, rồi nói cả hai đều có thể giúp. Sau đó con gái cả đi rửa tay, Abu bế em út đặt vào trong nhà. Abu cũng muốn giúp, nhưng vợ cả không cho. Cô bảo Abu ra ngoài tìm việc đi, giờ nhà rất cần tiền. Sữa bột của em út đều do người quay phim cho, họ không thể cứ dựa vào người quay phim, phải tự nghĩ cách giải quyết. Abu nói vài hôm nữa sẽ đi tìm việc, rồi bảo vợ cả hãy tin anh. Anh nói, giờ việc cần làm là giúp cô làm bánh. Nói xong liền chuẩn bị lò nướng cho vợ cả, lò dùng để làm bánh. Ông bố chồng đứng trong sân ngẩn người, không biết ông đang nghĩ tới bà mẹ chồng hay đang nghĩ tới Maria. Thật ra ông bố chồng cũng khá đáng thương, để lấy lòng Maria, ông đã bỏ ra rất nhiều, cuối cùng chẳng được gì, đến cả căn nhà cũng bị chiếm mất. Không biết giờ ông có hối hận không? Con gái cả rửa tay xong, lại bám lấy vợ cả đòi giúp, vợ cả vẫn không đồng ý, dù sao đây cũng là đồ ăn, cô sợ làm bẩn con gái cả, nên nói Abu đang lừa con. Abu dỗ mãi cũng không được, anh bảo con đi đạp xe con, cũng không chịu, con nói mình muốn chơi xích đu. Abu đành đồng ý, rồi đi tìm dây thừng. Abu cầm dây tới kho, nhưng chơi xích đu ở đây rất không an toàn, không biết xà gỗ có chịu nổi lực không. Con gái cả đang tận hưởng tình cha, lần này Abu thể hiện rất tốt, trước giờ không ai thấy anh chăm sóc con gái cả như vậy. Cuối cùng Abu cũng tỉnh ngộ, con gái cả chơi xích đu rất vui, tiếng cười khúc khích vang lên. Lúc này Abu cũng rất mãn nguyện, vì con gái cả đã chấp nhận anh, tình cảm trong gia đình cuối cùng cũng hồi phục. Vợ cả nghe thấy tiếng cười của con gái cả, liền dặn Abu phải cẩn thận, nhớ chú ý an toàn cho con, rồi tiếp tục nhào bột. Bột đã được nhào xong, vợ cả bắt đầu thu dọn dụng cụ. Cô gọi Abu tới giúp, trước đây Abu chưa từng làm việc này, anh hoàn toàn không biết phải làm gì. Thấy vợ cả cầm chậu đi ra ngoài, Abu cũng đi theo.
Ông bố chồng thấy vợ cả cần nước, liền cầm vòi nước tới giúp. Nhà không còn bà mẹ chồng và xô ra. Những ngày thế này mới gọi là cuộc sống. Abu ngây người đứng nhìn vợ cả. Vợ cả, bảo anh đi lấy dụng cụ làm bánh ra rửa. Lúc này Abu mới nhớ ra đi tìm. Nhưng anh không biết đó là dụng cụ gì, nên cầm từng món đưa cho vợ cả xem. Nhìn là biết ngay, Abu trước đây không làm việc nhà, đến dụng cụ làm bánh cũng không biết. Sau khi lấy thử vài món, cuối cùng Abu cũng lấy đúng. Anh cầm đồ hỏi vợ cả đặt ở đâu. Vợ cả nhận lấy và đặt xuống đất, rồi xối nước rửa sạch. Abu cầm chổi bắt đầu quét sân. Dù trước đây Abu không làm việc nhà, nhưng giờ học làm vẫn kịp, biết quay đầu thì vẫn còn giá trị. Vợ cả cuối cùng cũng có hy vọng. Ông bố chồng thấy Abu giúp việc, ông cũng rất vui. Ông còn chỉ đạo Abu, nói dưới đất còn nước, bảo anh quét lại lần nữa. Vợ cả mang dụng cụ đã rửa xong vào trong kho, lấy bếp làm bánh ra, rồi nối ống dẫn ga. Abu cũng quét sân xong, lại chơi xích đu cùng con gái cả. Hệ thống ga của họ rất tiện lợi, chỉ cần nối ống là dùng được. Ga được nối xong, vợ cả bắt đầu làm bột bánh. Abu cũng tới ngồi cạnh cô. Dù Abu không rảnh việc, nhưng được ở bên vợ cả, với cô đã là hạnh phúc. Con gái cả cũng tới giúp. Đây mới là một gia đình hạnh phúc. Abu bế con gái út từ trong phòng đi ra. Ông bố chồng gọi Abu lại gần, bảo anh đi làm đi, đừng suốt ngày ở nhà. Abu nói với con gái út, thấy chưa, ông bố chồng bảo ba đi làm rồi, ba không thể chăm con nữa. Ông bố chồng lại thúc Abu đi nhanh lên, đừng chần chừ nữa, trong nhà sắp hết đồ ăn rồi. Abu quay sang chỗ vợ cả cũng bảo anh đi làm, tiền điện và tiền nước sắp phải đóng rồi, không đóng là bị cắt điện nước. Abu nói anh cũng muốn đi tìm việc, nhưng việc đâu dễ kiếm. Ông bố chồng nói Abu lười biếng, đàn ông mà ở nhà rảnh rỗi, vợ con không có gì ăn, cũng không chịu ra ngoài làm việc, lại còn cưới tới 2 vợ. Tôi thật không hiểu, hồi đó sao anh cưới được 2 vợ. Ông bố chồng đứng bên nói, Abu như không nghe thấy, anh không nói gì, chỉ mải chơi với con gái út. Vợ cả bảo Abu thu xếp lại, sang nhà hàng xóm hỏi thử, xem họ có cần người giúp không. Ông bố chồng cũng bảo anh, tới chỗ hôm trước hỏi lại. Abu nói, lần trước anh đã xây xong tường nhà họ, chắc không còn việc nữa. Vợ cả nói với anh, vài ngày trước cô còn thấy, nhà hàng xóm cần lắp cửa và cửa sổ. Nhà họ xây xong khung rồi, nhưng vẫn còn việc khác. Cô bảo Abu đi thử xem, nếu thật sự không có việc thì quay về, ít nhất anh đã cố gắng. Abu đồng ý, anh đặt con gái út vào trong nhà, rồi gọi con gái cả, lấy giày cho anh. Thật ra đàn ông là như vậy, phải dỗ thì mới chịu làm. Vợ cả cũng coi như đã hiểu ra. Abu chuẩn bị xong rồi rời đi. Anh tới nhà hàng xóm, nói mình lại tới, tìm việc làm. Hàng xóm nói anh tới đúng lúc, ở đây đang cần người. Họ còn nói lần trước anh làm 2 ngày rồi đi, tưởng anh đã tìm được việc khác. Abu nói mình không đi tìm việc, mà ở nhà chăm vợ và con. Hàng xóm bảo bắt đầu làm luôn đi. Những việc này anh đều biết làm, chỉ là trộn xi măng, rồi phụ thợ dán gạch lên tường. Abu tìm được cái xẻng, cầm nó đi trộn xi măng. Abu sang nhà hàng xóm làm việc, thợ ốp gạch bên cạnh trò chuyện với anh. Ông hỏi sao Abu phải đi làm thuê, sao không tìm việc ổn định. Abu nói, anh phải nuôi 2 người vợ, 2 người lại không hòa thuận, suốt ngày cãi nhau, nên anh không có việc cố định. Thợ hỏi nhà có con không, nếu không, dẫn một người đi làm xa, sẽ đỡ rắc rối hơn. Ông nói mình cũng có 2 vợ, ở nhà là đánh nhau suốt, giờ dẫn một người đi làm, chỉ cần mang tiền về đúng hẹn, họ sẽ không cãi nhau nữa. Ông thợ này khá có kinh nghiệm, ít nhất ông xử lý chuyện vợ chồng giỏi hơn Abu. Thật ra Abu cũng nên học theo, anh có thể đưa vợ cả lên thành phố thuê trọ, rồi tìm việc trên đó, như công việc vợ cả từng làm, buộc rau ở cửa hàng hay hái rau trong nhà kính, ít ra không phải chịu ấm ức ở nhà. Nhưng trước khi đi, phải đổi tên trên sổ nhà, mặc xô ra ở nhà gây chuyện thế nào, chỉ cần nhà không bị cướp là được. Dù sao anh cũng không ở nhà, cứ để ba mẹ chồng ở nhà lo cho hắn. Abu trộn xong xi măng, theo hướng dẫn của thợ, đổ xi măng vào khe gạch. Cách ốp gạch này khá đặc biệt, gạch được cố định hoàn toàn bằng xi măng, sau này chắc chắn không bong. Thợ cắt gạch bên cạnh, rồi gắn gạch đã cắt lên tường. Thấy Abu làm đã lâu, ông gọi anh nghỉ tay. Chủ nhà chuẩn bị sẵn trà nước, nhờ Abu rót cho ông 1 ly, lát nữa ông cũng sang uống. Abu rót trà xong, thợ cũng qua uống. Abu hỏi nghề ốp gạch có dễ học không, mỗi ngày kiếm được bao nhiêu, nếu dễ học anh cũng muốn thử. Gia đình anh đang rất cần tiền, con của vợ cả phải uống sữa,
vợ bé thì sắp sinh. Hai người vì chuyện nhà cửa, ngày nào cũng cãi nhau. Giờ anh rất mơ hồ, không biết tương lai ra sao. Quan trọng nhất là kiếm tiền, giải quyết trước mắt đã. Thợ nói, nghề ốp gạch khá dễ, nhưng cần mua vài dụng cụ, như máy cắt gạch, thu nhập cao hơn làm thuê nhiều. Nếu Abu muốn học, ông có thể dạy anh. Học xong rồi mới mua dụng cụ, là có thể nhận việc ốp gạch. Abu nói anh không có tiền mua đồ, nên tạm thời vẫn làm thuê. Anh cảm ơn lòng tốt của thợ. Thợ nói, anh còn trẻ, nên học một nghề, sau này mới lo được cho gia đình. Huống chi anh có hai vợ. Abu nói anh sẽ ly hôn vợ bé, đợi cô ta sinh xong là không quản nữa. Nói xong Abu tiếp tục làm việc. Abu đổ xi măng vào các khe gạch. Gạch vừa cố định đã được trám kín. Giờ anh tạm hết việc. Thợ dẫn Abu vào trong nhà, bảo gom cửa sổ và cửa ra vào. Sắp xếp xong, thợ đi làm việc khác. Abu bắt tay vào làm. Anh chuyển cửa ra góc tường, dựng sát vào tường. Quay lại, anh thấy ổ chó con vợ cả từng cho ăn. Cả đàn vẫn còn ở đây, cuộn mình ở chỗ cũ. Có vẻ chủ nhà vẫn nuôi chúng, không hề bỏ rơi. Abu xếp gọn cửa xong, lại gom gạch và đồ vụn, xếp lại cho gọn. Trong nhà trông đỡ bừa bộn. Vợ cả mang ít đồ ăn ra, vì đã tìm thấy chó mẹ. Cô gọi nó tới ăn. Chó con đang bú, chó mẹ cần bồi dưỡng. Cô cho thức ăn vào chậu, đặt xuống đất. Chó mẹ vẫn cảnh giác, tha chậu đi xa mới ăn. Vợ cả thật quá hiền, cuộc sống còn khó khăn, cô vẫn lo cho chó hoang. Vợ cả về nhà, thấy ông bố chồng ăn mặc chỉnh tề đứng ngoài. Ông nói có việc phải ra ngoài, bảo không cần để cơm. Không rõ ông đi đâu, hay đi gặp Maria, hoặc vào viện thăm Soja. Ông bố chồng giờ đã khác xưa, ông thay đổi rất nhiều, thường vẽ chuyện tốt cho vợ cả. Có lẽ ông mới là người nhiều toan tính. Mọi người thấy nhận xét này đúng không? Abu làm xong việc được giao, hàng xóm gọi anh tới trả công, rồi nói, nhà vẫn cần thời gian, mới hoàn thiện xong. Nếu Abu rảnh, đừng nghỉ ở nhà, cứ qua giúp bất cứ lúc nào. Abu đồng ý, anh nhận tiền công, chào và rời đi. Abu về tới nhà, anh kể công việc cho vợ cả, nói mai vẫn có thể đi làm tiếp. Để thể hiện lòng chân thành với vợ cả, anh đưa hết tiền hôm nay, nhờ vợ cả cất giữ, để mua sữa cho con gái nhỏ. Vợ cả nói, anh biết nghĩ cho mẹ con tôi rất mừng. Số tiền này tôi giữ giúp anh, cần thì cứ nói với tôi, đừng bảo mình không cần tiền. Tiền này là anh kiếm cho gia đình. Anh bảo vợ cả yên tâm, sau này anh sẽ luôn đi làm, gia đình sẽ có ngày khá hơn. Ông bố chồng nhận điện thoại của Maria nói cô bị bệnh. Ông còn mang bánh ngọt tới thăm. Người mở cửa là em gái Maria. Ông bố chồng thấy Maria nằm dưới đất, liền tới hỏi thăm. Maria nói cô giờ không đi lại được, chỉ muốn trò chuyện với ông nên mới gọi ông tới. Cô bảo em gái Maria nhận bánh ông mang tới, rồi mang ra tiếp ông bố chồng. Maria nói trong nhà không còn trái cây, chỉ có đồ ông mang theo. Cô nói Mira là em gái mình, từ khi bị bệnh đã nhờ em gái chăm sóc. Em gái Maria còn mang gối tựa cho ông, để ngồi nói chuyện cho tiện. Rồi cô đi lấy bánh. Ông bố chồng hỏi sao Maria đột nhiên bị bệnh. Maria nói vì nghe lời ông, định đuổi chồng cũ Maria và vợ bé đi. Nhưng vợ bé không chịu rời đi, hai bên cãi vã, rồi cô bị đánh bị thương. Chồng cũ Maria thấy cô bị thương thì bỏ đi, nhưng vợ bé vẫn ở lại. Cô ta vẫn sống tại đây. Giờ cô không đi lại được và không đuổi nổi. Cô và các con đều không còn sống nổi. Trước kia chồng cũ Maria còn ở đây dù không tái hôn, nhưng vì con anh vẫn mua đồ dùng. Giờ anh ta đi rồi, cuộc sống trở nên rất khó khăn. Ông bố chồng nói ông không quản chuyện đó. Hôm nay tới chỉ để hỏi Maria khi nào trả lại căn nhà. Soja sắp sinh, ông muốn để Soja chuyển vào. Maria xin ông đừng giận, trước đây là do cô sai, không nên đối xử vậy với ông. Giờ cô biết chỉ có ông đối xử tốt. Cô nói đã đuổi chồng cũ Maria đi, xin ông thương tình,
cho cô tiếp tục ở lại đây. Ông bố chồng nói nhà mình cũng rối ren. Đến giờ ông vẫn không giải quyết được. Ông không muốn xen vào chuyện của Maria nữa, chỉ mong Maria sớm trả lại căn nhà. Maria nói giờ cô không cử động được, hoàn toàn không đi nổi, và cũng không có thu nhập. Những thứ tiếp đãi ông hôm nay đều do ông mang tới. Cô nói mình đã nghĩ thông suốt, vẫn phải tìm người để nương tựa, cùng nhau sống. Nếu ông bố chồng không chịu kiêu mang, cô thật sự không còn chỗ đi. Maria lại đang giăng bẫy ông bố chồng. Ông chắc chắn sẽ mắc bẫy. Quả nhiên ăn bánh xong, ông hỏi Maria, chồng cũ Maria bị cô đuổi đi có thật không? Maria nói là thật. Nếu ông không tin, có thể vào trong kiểm tra. Ông nói mình tin cô. Maria lại nói với ông, hãy đuổi vợ bé của chồng cũ Maria đi, chỉ cần cô ta đi, chồng cũ Maria sẽ không quay lại. Ông bố chồng hỏi vợ bé ở đâu. Maria nói ở phòng đối diện, cô sẽ gọi ra ngay. Vợ bé của chồng cũ Maria bước ra. Cô hỏi Maria gọi có việc gì. Ông bố chồng tiến tới đuổi cô đi, nói đây là nhà của ông. Ông chỉ cho Maria ở lại, những người khác phải rời đi. Vợ bé nói nhà này chồng cũ Maria thuê, cô có quyền ở. Ông bố chồng giơ tay định đánh và cảnh cáo, nếu không đi sẽ ra tay. Em gái Maria mang khăn voan của vợ bé tới, ném cho cô, bảo rời đi ngay, ở đây không có chỗ cho cô. Vợ bé nói với ông bố chồng, Maria lại đang lừa ông, cô ta vốn không hề bị thương, chỉ cãi vã với chồng cũ Maria, vài hôm nữa sẽ làm hòa. Ông bố chồng hỏi cô có đi không, xem ra ông lại bị Maria mê hoặc. Ông cũng không nghĩ lại, với thể hình to lớn của Maria, còn vợ bé thì gầy nhỏ, liệu cô ta có đánh Maria bị thương không? Con gái út của vợ cả hết sữa rồi, người quay phim mang tới 2 lon, ngoài ra còn thêm một túi đồ. Vợ cả cảm ơn anh ấy, rồi vào trong nhà. Vợ cả đặt con gái út vào xe tập đi, mở túi ra xem, hóa ra là quần áo. Người quay phim nói trời lạnh rồi, anh ấy làm theo số đo trước đó. Khi vợ cả may đồ, may thêm một bộ dày hơn, không biết vợ cả có thích không. Vợ cả rất ưng màu sắc, lại cảm ơn người quay phim. Sau đó cô dọn đồ, cất vào phòng ngủ, rồi vào bếp rửa dọn tiếp. Trong nhà không còn ai khác, Abu đi làm từ sáng sớm, ông bố chồng cũng không rõ đi đâu, cả con gái lớn cũng đi chơi với bạn, mọi người đều không có nhà. Vợ cả lại thấy thoải mái hơn, rửa xong bát đũa, vợ cả chải tóc cho con gái út. Đúng lúc này có người gõ cửa, vợ cả đặt lược xuống ra mở, thì ra ông bố chồng về. Vừa vào, ông hỏi Abu có ở nhà không, vợ cả nói không. Sáng ông vừa đi, Abu đã sang nhà hàng xóm làm việc. Cô hỏi ông tìm Abu có việc gì không, ông bố chồng nói không, chỉ hỏi cho biết Abu nên đi làm, không thể ở nhà rảnh rỗi. Vợ cả nói đúng, mấy hôm nay Abu thay đổi nhiều, chăm chỉ hơn trước, dù kiếm không nhiều tiền. Sự thay đổi ấy khiến tôi có hy vọng. Ông bố chồng lại nói Abu phải ra ngoài kiếm tiền, sau này cả nhà dựa vào cậu ấy. Tôi cũng già rồi, không thể đi làm nữa. Vừa rồi tôi tới chỗ cho thuê nhà, đi về một chuyến là thở dốc. Vợ cả hỏi ông có đi thu tiền thuê không, có thu được không. Ông bố chồng nói Maria còn khó khăn hơn, bà ấy đang bệnh, lại không cử động được, hoàn toàn không có thu nhập. Chúng ta nên có lòng cảm thông, không ép cô ấy quá. Ông bố chồng lại tính chuyện với Maria, lần này lại bị Maria mê hoặc. Xem ra thời gian tới, ông sẽ lại thỉnh thoảng mang đồ sang cho Maria. Ông bố chồng đúng là biết diễn, cháu mình không có tiền mua sữa. Với Maria thì lại rất rộng tay. Ông bố chồng nói mình mệt rồi, bảo vợ cả lấy thuốc giúp. Đến giờ uống thuốc, vợ cả rót nước đưa thuốc cho ông. Nếu vợ cả biết rằng mỗi lần ông sang tìm Maria đều mang theo đồ tiếp tế, sau này cô còn chăm sóc ông như vậy không? Vợ cả cất hết đồ lại, rồi ông bố chồng nói với vợ cả, ông nghe nói Soja thực ra không bị thương, đứa bé trong bụng cũng vẫn ổn. Ba mẹ chồng cũng không cần ở bệnh viện chăm sóc, giờ vợ cả phải trông 2 đứa trẻ, lại lo việc nhà, một mình không xuể. Ông muốn gọi bà mẹ chồng về giúp, vợ cả nói mình tự lo được, không cần ai giúp. Ông bố chồng vẫn khăng khăng đi tìm bà mẹ chồng, e rằng tìm bà mẹ chồng chỉ là cái cớ. Ông muốn xem thử đứa bé trong bụng Soja ra sao, dù sao đã nhiều ngày không có tin tức của họ. Ông bố chồng bảo vợ cả gọi Abu về, để anh đi tìm bà mẹ chồng. Vợ cả không chịu, bỏ ra ngoài. Cô bảo ông tự nghĩ cách. Ông bố chồng thấy không sai khiến được, liền đứng dậy, tự mình đi tìm Abu. Vợ cả gửi con gái út sang nhà hàng xóm, rồi theo tới chỗ Abu đang làm. Ông bố chồng thấy Abu, liền bảo anh dừng việc lại, bắt đi tìm ba mẹ chồng về. Abu nói với ông, có việc gì chờ tan làm hãy nói.
Ông bố chồng nói không được, bắt Abu đi ngay bây giờ. Hôm nay nhất định phải tìm ba mẹ chồng về. Abu nói họ ở khu bệnh viện phụ nữ, mình có đi cũng không vào được, hoàn toàn không gặp được ba mẹ chồng. Anh nói nếu ông bố chồng có cách gặp thì ông tự đi, anh còn phải ở lại kiếm tiền sữa cho con. Hơn nữa nếu giờ bỏ đi, công việc ở đây sẽ phải dừng lại. Người thợ bên cạnh cũng khuyên ông về trước, đợi làm xong rồi nói. Ông bố chồng vẫn không chịu đi, lại bắt Abu ra ngoài tìm ba mẹ chồng. Abu nói ông đừng gây rối ở đây nữa. Ông bố chồng hỏi việc nào quan trọng hơn, đi làm hay tìm ba mẹ chồng. Abu nói kiếm tiền là quan trọng nhất. Ông bố chồng nổi giận, cầm dụng cụ định dạy cho Abu một trận. Abu nói với ông bảo tôi đi tìm ba mẹ chồng cũng được, nhưng con gái út đã không còn sữa uống. Ông đi mua cho bọn trẻ 2 lon sữa trước. Ông bố chồng nói mình không có tiền, hơn nữa con là của Abu, tại sao ông phải mua sữa? Chủ nhà cũng tới khuyên ông bố chồng, bảo ông về trước đi, Abu còn đang làm việc. Ông bố chồng nói với chủ nhà, ông dạy con trai, không liên quan người khác. Nói rồi ông và Abu cãi nhau dữ dội, vợ cả và chủ nhà đều chạy tới can ngăn. Ông bố chồng đúng là khốn nạn. Ông còn gây rối, bắt Abu đi tìm ba mẹ chồng. Ông còn chạy tới phá rối. Abu nói mình phải kiếm tiền sữa cho con út. Ông bố chồng thấy Abu không chịu đi, liền bắt đầu đánh mắng anh. Chủ nhà và thợ tới kéo họ ra. Abu nói ông không lo tiền sữa cho cháu, tôi ra ngoài kiếm tiền ông lại không cho, chưa từng thấy người cha nào như ông. Chủ nhà cũng nổi giận, nói mình còn phải xây nhà, vậy mà các người lại tới gây rối. Ông bảo Abu về đi, ở đây không cần anh nữa, sau này cũng không được tới. Lúc này ông bố chồng hài lòng rồi, Abu mất việc, tiền sữa cho con út cũng không còn. Vợ cả vội nói, xin đừng đuổi Abu, cả nhà còn trông vào anh ấy kiếm tiền. Ông bố chồng không để ý, tiếp tục thúc Abu đi nhanh, bắt anh đi tìm ba mẹ chồng về. Abu vẫn không chịu đi, anh nói nếu anh đi, tiền sữa cho con sau này ông phải lo. Ông bố chồng nói mình không có tiền, bảo Abu tự nghĩ cách, nói rồi lại cầm gậy đánh anh. Abu đành đồng ý rời đi, nói trước hết xin tiền công hôm nay. Nói xong ông bố chồng quay đi hỏi tiền chủ nhà. Chủ nhà nói thời gian Abu làm việc còn không bằng lúc các người gây rối, hôm nay ông không trả tiền. Thợ cũng nói Abu mới trộn được một xe xi măng, cờ hờ kịp làm gì, các người đã tới gọi anh đi, đòi tiền như vậy có hợp lý không? Nếu muốn lấy tiền thì để Abu ở lại làm tiếp, đến tan ca sẽ không thiếu tiền anh ấy. Ông bố chồng nói con út phải uống sữa, bảo họ trả tiền trước, đợi Abu làm xong sẽ quay lại tiếp tục. Abu nói với thợ là mình không đi nữa, anh muốn ở lại làm tiếp. Thợ bảo anh hỏi xem chủ nhà có cho ở lại không. Đúng lúc ông chủ họ Thạch tới, ông đẩy Abu ra ngoài, nói tuy là hàng xóm, nhưng tôi đang xây nhà, các người lại tới gây rối, làm vậy có ổn không? Vợ cả và Abu cầu xin chủ nhà, nói họ không đi nữa, xin được ở lại làm việc, mong chủ nhà nể tình hàng xóm, cho họ thêm một cơ hội. Chủ nhà đồng ý cho Abu làm tiếp. Abu vừa bắt đầu làm, ông bố chồng lại tới bảo anh dừng lại, bắt đi tìm ba mẹ chồng ngay. Abu vất vả lắm mới thuyết phục được chủ nhà để mình được ở lại, anh chắc chắn không muốn rời đi. Ông bố chồng lại cầm gậy đánh anh. Chủ nhà thật sự không chịu nổi nữa, bảo Abu mau rời đi, cứ thế này thì còn xây nhà kiểu gì. Abu cũng không muốn làm khó chủ nhà, đành theo ông bố chồng về. Ông bố chồng giục Abu thu xếp nhanh, bảo đi gọi ba mẹ chồng về ngay. Từ khi nghe tin Maria đã đuổi chồng cũ Maria đi, ông bố chồng lại một lần nữa bị cô ta mê hoặc. Hôm nay tới đây, ông còn mang theo mấy ngày đồ sinh hoạt cho Maria, dặn cô phải dưỡng thương cho tốt. Ông còn đồng ý cho Maria tiếp tục ở lại đây, để Maria có người chăm sóc. Ông bố chồng còn mời em gái cô là Mira ở lại đây thêm một thời gian. Mira nói chăm sóc Maria là chuyện nên làm, nhưng ở nhà cô vẫn còn mấy đứa trẻ, đi lại nhiều lần rất bất tiện. Ông bố chồng bảo họ cứ ở luôn tại đây, còn ăn uống sinh hoạt ông lo hết. Ông bố chồng lại bắt đầu hào phóng. Hôm qua tiền sữa cho cháu gái còn không chịu bỏ, hôm nay lại bao trọn ăn ở cho cả nhà Maria. Maria và Mira đều cảm ơn ông, khen ông là người tốt. Maria còn nói khi khỏi bệnh, nhất định sẽ báo đáp ông bố chồng. Vài câu nói đã khiến ông lại mê muội. Ông bố chồng còn nhờ Mira giúp mang chiếc lò sưởi điện, trước đó ông khóa trong phòng khác ra, chuẩn bị cho Maria dùng. Ông nói trời lạnh rồi, không thể để Maria bị lạnh, lò sưởi phải chuẩn bị kịp thời. Ông bố chồng còn giúp họ dọn dẹp nhà cửa, mang hết đồ chồng cũ Maria từng dùng ra ngoài, rồi đem vứt ở ngoài cửa, cho họ tiếp tục ở lại đây. Ông bố chồng còn nói với Maria, có ông ở đây, sẽ không để chồng cũ Maria quay lại gây rối. Maria cảm ơn ông đã tin mình. Ông bố chồng nói ông luôn tin Maria, bảo cô đừng suy nghĩ nhiều,
cứ yên tâm ở đây dưỡng thương. Maria nói sẽ sớm khỏe lại, bảo ông bố chồng đừng lo cho cô. Ông bố chồng nói trong nhà còn việc nên không ở lại lâu. Dặn Maria có chuyện thì gọi điện. Nói xong ông chuẩn bị rời đi. Vừa ra tới cửa, đã thấy chồng cũ Maria từ ngoài bước vào. Ông bố chồng hỏi Maria chuyện gì xảy ra. Maria nói cô không biết, cô đã đuổi anh ta đi rồi. Ông bố chồng quay sang hỏi chồng cũ Maria, sao anh lại quay về? Vừa nói vừa kéo đầu anh ta ra ngoài. Chồng cũ Maria bảo ông bố chồng dừng tay, nói hôm nay anh quay lại là để ở đây. Nghe chồng cũ Maria nói còn muốn quay về ở, ông bố chồng lập tức ra tay đánh anh ta.